em cho anh đầu tiên là cơm độn sắn đi. Cơm độn sắn ạ. Xong rồi dưa xào tóp mỡ, canh dưa lạc, củ niễng xào trứng. Không, với cả cái thịt rang cháy cạnh đi. Mến chào quý vị và bạn, chào mừng quý vị và bạn đến với con phố Nam Tràng. Con phố này thực sự rất là vắng vẻ. Nếu Duy không được Dũng giới thiệu đến đây thì Duy cũng chưa bao giờ đến đây. Và Duy có tìm hiểu con phố Nam Tràng mang tên một cái địa danh của cái làng cũ, làng cổ, làng Ngũ Xá, đó là làng chuyên về làm đồng, đúng không em? Chuyên về làm đúc đồng anh ạ. Ở Đúc Đồng. Và trước kia nó là có tên nữa, đó là phố Tao Đàn, rồi có tên phố Nguyễn Đình Chiểu, nhưng nó được đổi tên trở lại thành cái tên cũ của một cái địa danh của làng Ngũ Xá. Hôm nay Dũng có một cái ý tưởng mới khám phá và ăn một cái món ăn, đó là món ăn gì em? Chào quý vị khán giả, hôm nay em rất vui được trải nghiệm cùng anh Duy và đi trên con phố Nam Tràng này. Thì là những phố cũ hồi xưa, em muốn rủ anh Duy trải nghiệm lại những cái món ăn của thời bao cấp. Có thể thời đấy là thời những cụ mình, ông bà mình đã được ăn, mà bây giờ có một cái nhà hàng này người ta sẽ làm lại những món ăn đấy, vẫn hương vị cũ và vẫn cái truyền thống hồi xưa. Tuyệt vời, ok, anh em mình sẽ bắt đầu luôn nhé. Vâng. Xin mời quý vị khán giả. Video này được tài trợ bởi chị Huyền, chủ cơ sở cá kho truyền thống phố cổ Hà Nội, được rất nhiều khách hàng mua về ăn và làm quà khi du lịch tới thủ đô. Bởi món ăn này có được độ ngậy và thơm rất đặc biệt của cá, kết hợp cùng thịt ba chỉ. Quý vị có nhu cầu xin liên hệ chị Huyền, điện thoại 0962 299 776, địa chỉ số 3 ngõ Cầu Gỗ, chợ Hàng Bè cũ, cách Hồ Gươm 150m. Đây đã đến nơi rồi đây anh. Anh nhìn ngay đầu tiên đã cửa hiệu mình đã thấy nó nào có một cái gì đấy rất bao cấp từ hồi xưa, với anh em mình chưa được biết đến. Anh chưa biết đến. Anh thì vẫn nhớ được những cái ấn tượng về anh, có lần anh lên Hà Nội là những chữ viết bằng tay ấy. Mà đến chắc là chỉ tầm 20 năm nay nó mới mất thôi, đúng không? Ngày xưa chữ viết bằng tay này rất là nhiều. Vâng, xin mời anh. Mời em đi trước. Đây, lần đầu vào là mình đã thấy là những cái hình ảnh nó thời bao cấp rồi sao? Những bức ảnh, những bức vẽ, đồ dùng. Cũng mới chỉ cách đây có khoảng 20 năm này ạ. Xóa bỏ bao cấp là năm 87. Những đồ dùng, bức ảnh, thời tem phiếu đây. Phiếu này em viết phiếu thật, đây là phiếu họ in. Chắc là phiếu họ in. Là phiếu thật đấy. Là phiếu thật này. Đây, cái thứ này chắc là em biết là thật. Có thể là chủ quán ở đây muốn lưu giữ lại những cái kỷ niệm, hay là lưu giữ lại để hồi ức lại. Đây, cao uống nước này. Cao uống nước này còn Liên Xô. Mâm đồng. Bên này tí ghép. Có cả khuôn bài nữa. Cái tem. Tem này nhưng mà họ in thành các cái này thì là tem in rồi. Ý tưởng rất tốt. Đây anh thử vào đây xem bếp thế nào. Đây mâm gỗ. Mâm gỗ à? Mâm gỗ này. Ngày nào chưa sang là được ăn mâm đồng. Thường là mâm gỗ này. Đó. Em chắc những cái thứ này chắc là mình cũng không được nói được nhiều. Đây. Chắc thời này tivi anh Duy biết không? Tivi cửa lùa này. Cửa lùa này thì anh chưa, anh chỉ biết dòng đen trắng. Đen trắng với Samsung. Đây không hiểu hãng gì đây. Đây, đây. National. Anh có thử điếu thuốc này không? Thuốc Hoàn Kiếm. Thuốc này em tìm cũng khó đấy nhỉ. Ở quê anh thì cũng có thể bán. Không, bây giờ ở đây cũng vâng, ra em mua ở tại cửa hàng mình luôn, tại cửa hàng đấy luôn. Tại cửa hàng đây luôn. Cửa hàng đây có rất nhiều thuốc lá xưa. Thuốc lá.
Ở cái không gian này, nhà vẫn nhà mái ngói xưa. Chào em. Em cho anh đầu tiên là cơm độn sắn đi. Cơm độn sắn ạ. Xong rồi dưa xào tóp mỡ, canh dưa lạc, củ niễng xào trứng. Không, với cả cái thịt rang cháy cạnh đi. Thế thôi em. Anh uống gì thôi? Anh uống tức là trà đá. Tôi uống bia rượu thì uống thoải mái. Trà đá đây anh ạ. Trà đá. Trà đá cho anh vào ca nhé, ca sắt. Ok ạ. Cảm ơn ạ. Anh Duy thấy không gian ở đây nhỉ? Anh thấy cũng rất lạ đấy. Mặc dù nhỏ thôi nhưng mà họ thiết kế cảm giác nó cũng giống như một cái ngôi nhà ngày xưa ấy, đúng không? Đây, ngay cái bàn mà họ cũng lấy Cái máy may này. Nhưng mà đây chắc là thiết kế lại thôi, đúng không? Chứ còn đế này thì có đúng không? À, có khi họ lấy đế thật đấy. Đế máy may vì anh thấy cái trục này vẫn quay này. Sao em tìm kiểu gì mà giỏi thế? Em thì thực ra cái quán này em cũng ăn từ cách đây 2-3 năm rồi. 2-3 năm rồi. 2-3 năm rồi. Thời đấy em nhớ là hôm đấy là em có một cái người anh em họ người Pháp người ta về đây, em cũng dẫn người ta đi vào cái chỗ này ăn thử một lần, cách đây năm 2016 rồi, khá là lâu rồi. Rồi em mới anh thử trải nghiệm ở đây cho em. Tuyệt vời, cảm ơn em. Mà món ăn ở đây có thể toàn món ăn thời bao cấp hồi xưa đấy, như canh dưa lạc. Bình thường canh dưa thời bây giờ toàn nấu sườn, thay canh dưa người ta nấu lạc nữa. Dưa xào tóp mỡ, các cái tóp mỡ người ta dán hết lên rồi, người ta như các cụ hồi xưa là lấy mỡ để vào trong liễn, còn tóp mỡ thì đi ra xào với dưa. Với cả một cái món nữa là em giới thiệu anh là món này là món củ liễng. Cái củ liễng này, củ này nó chỉ có trong cái mùa rươi, là cái mùa này. Cái mùa rươi nó chỉ có trong vài tháng này thôi. Củ liễng, củ đấy này nó là về bây giờ cũng ít người ăn lắm, vì nó cũng ngoài chợ cũng không bán mấy, cũng có bán đấy nhưng mà Trà đá. Cảm ơn em. Uống cốc này chắc là khỏi phải ăn gì to đúng không? Đấy, cảm ơn. ở đây từ cái cốc anh chắc là thời bao cấp này thì anh Duy trải nghiệm qua chứ còn em chắc là cũng chỉ được nghe kể thôi. Anh thực ra anh không thời đấy anh còn nhỏ anh không nhớ đâu, nhưng mà những cái cốc này thì anh được dùng rồi. Được dùng rồi. Nhưng bao cấp là xóa bỏ bao cấp là năm 87. Như 87, 88 gì đấy. Lúc đấy là anh Duy khoảng bao nhiêu tuổi? Anh lúc đấy khoảng 6-7 tuổi. 6-7 tuổi thì cũng ký ức cũng không được sâu đậm lắm. Sâu. Nhưng mà cũng biết. Ví dụ như năm 99 thì những cái đồ dùng này ở nhà vẫn được dùng này. Đây, những cái này vẫn được dùng này. Rồi có cả đĩa. Đĩa với lại ngày ở xưa. đây người ta là cũng toàn bát đĩa như này hết rồi. Như này hết. Thì mang lại toàn bát đĩa này hết. Với lại ngày trước theo cái trí nhớ của anh là những cái đồ mà của Trung Quốc, Liên Xô mà mọi người mà có người làm Liên Xô họ về họ mang về họ bán ấy. Đi xuất khẩu lao động đây đúng không anh? Và người ta hay về đây, ví dụ như các cái phích đây anh này. Hồi xưa là người nhà nào mà đi Liên Xô về là cứ mang phích hay là mang gọi là cái này là gọi là cái phích đá đấy. Phích giữ nhiệt, giữ đá. Rồi những cái quạt tai voi, rồi là cái quạt con sóc, quạt nhỏ nhỏ ấy. Anh uống nước này. Uống nước em. Cảm ơn. Chị Trang ạ. Đây là nước hồ. Dưa xào tóp mỡ. Cảm ơn. Muối ạ. Cảm ơn em. Mọi thứ cái phong cách cũng từ khi lúc bê ra cái đựng đồ ăn đúng không? Cũng đã là cũ rồi đúng không? Cá giết kho. Cá giết kho. Hay quá. Rồi, mời ăn đi. Nghe. Cái này là đậu tầm hành. Đậu tầm hành. Cái này là canh dưa mổ dịch. Là canh dưa nấu lạc này đúng không? Dạ. Cái này là củ viên xào trứng. Nước mắm chấm cào. Cảm ơn em. Cho anh cơm luôn này nhỉ? Ăn cơm luôn chứ? Cơm như này rồi, cái này chắc là những món ăn cơm.
Anh Duy thử đi anh. Mời em đi. Đấy. Thử món này đi, dưa xào tóp mỡ. Dưa xào tóp mỡ. Anh nhìn của anh thì dưa hình như là họ xào Khá là ngon quý vị ạ. giống như là xào lướt. Cái vị chua nhìn dưa thì vẫn còn Xanh giống như là xanh. Ăn cái món này anh lại nhớ đến cái thời mà không phải xào nữa mà chỉ gọi là dưa múc lên, sau đó bỏ riêng một đĩa, rồi cái tóp mỡ. Tóp mỡ thì không phải là được để riêng như thế này đâu, mà tóp mỡ của lợn giống như mùa này nó đông trắng lại, nó chỉ lác đác những cái tóp thôi, mà có khi là cái lượng tóp mỡ nó chỉ chiếm gọi là 1/3. Nhìn cái bát mỡ nó trắng xóa và mình gắp mình ăn rất là mùi. Các cụ mình là lấy tóp rán ra lấy mỡ. Mỡ là cho vào liếng để mà cất đi. Còn tóp này đem ra xào dưa hay là xào rau muống. Cũng không như bây giờ là xào thịt bò cái thứ, đúng không anh? Đúng rồi. Công nhận ăn cái này vào rất là ngon hành. Nó còn có luôn cái vị hăng hăng của cái dưa. Tuyệt vời. Lần đầu tiên anh nhìn cái củ này đấy, và cũng là lần đầu tiên ăn. Em ăn đi. Củ này thì nó chỉ có cùng mùa với cả mùa rươi thôi. Mùa rươi thôi. Đúng không? Ô, lại còn cơm gì đấy em? Đây Cơm là cháy. món tép và đây là cơm cháy ạ. Hôm nay thực sự là một đại tiệc của các cái món bao cấp. Cảm ơn em. Dạ. Rất nóng. Duy mời quý vị, mời em. Ăn. Củ này khá là hay anh ơi. Wow, tuyệt vời. Đúng anh, củ liễng. Anh thấy cái vị bùi, vị nó mềm nhưng mà không phải mềm hẳn mà mềm sượt sượt. Mới đầu anh ăn thì anh cứ nghĩ là giống củ sen, nhưng không phải. Củ sen thì ăn nó bùi và cắn thì nó nát, nhưng cái này nó ăn nó có một chút gì đó nó lẫn giữa củ sen với lại cái giống như rau mùng. Dọc mùng đúng không? Dọc mùng đúng không? Nhưng mà nó lại không nó hoàn toàn ăn kỹ nó lại thấy bùi bùi. Ngon đấy em. Tuyệt vời đấy. Cà cũng giòn tan. Chắc mâm cơm nhè về thời bao cấp chắc là thời là dạng sang của đấy anh nhỉ? Anh nghĩ cái này là quá sang. Đúng rồi. Về cái đậm niên bao cấp tem phiếu đấy thì như này là quá sang rồi. Anh nghĩ đây là có thể là những cái món này nó chỉ vào những cái ngày giỗ, ngày ấy thì mới có đông đủ cái này, tức là hoặc là ngày Tết. Nhưng mà có thể là một ngày một bữa thì chỉ được 1-2 món như này thôi, đúng không? Như thịt này thì cực kỳ khó rồi. Vâng, thịt là khó. Cái này thì có đậu thì nhiều, cá cũng nhiều, cá nhiều. Cái này thì nhiều, mắm tép này có khi là cũng hơi hiếm, đúng không? Còn cái món này thì gọi là cực hiếm nữa rồi. Anh thử tí cơm này đi em. Đây là cơm độn sắn. Cơm độn sắn. Vâng. Anh ơi, em. Cảm ơn em. Tức là xưa các cụ mình gạo ít nên là phải độn thêm cả ngô cả sắn. Ngô sắn để cho nó đầy bụng. Đúng đấy. Anh Độn ngô, độn sắn, độn mì. Còn khoai bung nữa. Khoai ngày xưa gọi là khoai khô. Nhưng mà bây giờ em chắc là đây là lần đầu em mới được ăn món cơm độn sắn này. Vì trải nghiệm thời bao cấp thì đúng là em thì sinh ra vào cái thời bao cấp rồi. Đẻ ra là đúng cái lúc mà xóa bỏ bao cấp rồi. Những cái món này mình chỉ được nghe bố mẹ hay ông bà kể lại thôi. Anh nghĩ là hạt gạo ở đây người ta cũng khác với cả hạt gạo của mình ăn đấy sao? hạt gạo này đúng ra là hạt gạo cũng thời bao cấp. Mình không biết rẻ tiền. Đây là để nói gạo này là so với bây giờ chắc chỉ bán được cho trong nhà hàng thôi. Chứ bây giờ mấy ai gia đình người ta dùng gạo này đâu anh. Ăn gạo này đâu. Nó vừa khô mà nó hạt nó to, nó cứng mà nó không có vị ngọt, chả có vị đấy. Đất quán này rất hay. Cơm này lại là thành đặc sản nữa. Món cơm này là có khi là phải ăn cái gì, chứ còn ăn một mình nó thì nó nghẹn em ạ. Khó nuốt. Đây, anh sẽ thử cái món thịt ba chỉ trái cạnh.
Và rất ngon. Nhìn đã thấy thích rồi. Mà ở đây người ta làm mỗi đĩa đều là xinh xinh hết thôi. Nếu mà làm to quá thì bảo tế bào cấp mà ông được ăn to như này thì đúng là ông thử đây đi anh, cá giếc. Cá giếc. Ngày xưa cá giếc ở ao là rất là nhiều. Vâng. Thì nên em nghĩ là thịt thì hiếm, cá thì bây giờ rất là nhiều. Nhưng bây giờ cá này lại là cá hiếm này. Với lại anh thấy cái sự độc đáo là cá họ kho mà họ để nguyên cả đầu này. Vâng. Đúng như kiểu ngày xưa chưa có bỏ đi đâu anh. Không bỏ đi gì. Này, cả vây viết để nguyên và cả vây để nguyên. Bởi vì chính những cái như này ngày xưa hiếm mà. Vâng. Chính này là đi đưa được một miếng cơm. Vâng. Thực sự ăn này cũng rất gợi nhớ đấy. Đầu đây rất khó ăn nhưng mà ngày xưa không bỏ đi cái gì cả. Anh em ăn là không được bỏ gì. Ngon lắm. Họ kho rất kỹ, ăn giòn, mềm, xương rất dễ ăn. Có lẽ phải người ta kho kỹ này cũng giống hồi xưa. Vì hồi xưa không làm gì có tủ lạnh đâu anh. Ra phải kho thật kỹ, kho thật mặn để nó để được ở trong cái cạn thôi anh ạ. Đúng rồi. Thì nó sẽ không bị hỏng. Không hỏng. Mà anh thấy có gừng, riềng với lại tóp mỡ, rất ngon. Đây gọi là đậu gì này? Đậu tẩm hành. Đậu tẩm hành đúng không? Món này ở nhà vợ anh cũng hay làm, cũng rất ngon. Như ví dụ anh em ăn cơm độn ngô độn khoai này chỉ được bao nhiêu hôm? Nếu mà ăn thường xuyên. Món này chắc là anh không gọi là thỉnh thoảng mình ăn thì có thể gợi nhớ được. Cũng rất là thỉnh thoảng vì Nó khó ăn, khá là khó ăn đấy. Nếu bạn kèm với thức ăn này thì nó lại thích, thì nó mới ăn được. Còn ăn một mình thì hơi khó ăn. Xưa bây thời ông bà mình chắc ăn chỉ cơm này với cả tai quả cà miếng dưa. Nhưng lúc này cái trời bao cấp cũng khá là vất vả. Canh cua cũng khó. Hôm nay anh em mình ăn này cũng là đây có cái món này. Em bảo là món canh dưa lạc. Canh dưa lạc đây đúng không? Dạ, lạc. Canh dưa lạc. Món lạc là món ngày xưa được chế biến thành rất là nhiều món canh nhỉ? Lạc có thể là lạc sống rồi họ cho ra cối đá giã nát ra làm muối bừng. Muối bừng. Còn lạc sống nữa họ vẫn giã ra là họ làm cái nước canh để nấu. Ngày xưa là anh cũng hay nấu cái món đó với lại rau muống. Còn đây là có như anh thấy có củ cải khô, không phải củ cải khô, Tóc mỡ này. tóc mỡ. Đúng là cháy nổi gang anh ạ. Cháy nổi gang. Rồi, giòn tan. Giòn tan, bên trong là rỗng. Rỗng vâng. Đấy đúng là cháy nổi gang đấy anh ạ, chứ không phải là không phải là cơm cháy, nhưng bây giờ là người ta lấy cơm người ta cho lên chảo người ta chiên lên đúng không? Đây là cháy ở trong cái nồi gang người ta nấu cơm ấy. Tí nữa anh định là anh cứ tưởng là cái cơm cháy mà họ chiên lên giống cơm cháy chiên đấy thì nó lại thành anh ơi. Xin mời anh. Em ăn đi. Đây anh chọn cái miếng cháy tái đi thì mời em nhé, mời quý vị. Anh thấy nó khác hẳn cái cháy nó chiên kia mà. Nồi gang này người ta muốn lấy được cháy này ra là người ta vét hết cơm ra nha, cho người ta dưới mỡ xuống, là mỡ nóng lên là tự nhiên cháy là nó phồng lên, bung ra, nó bung lên. Chứ không phải như là sôi như là cháy cơm bây giờ người ta hay là chiên. Chấm từ mắm tép. Chấm mắm tép đúng là đặc sản đấy nhỉ. Không đi bằng đâu anh ơi. Em nói đến anh đã thấy ngon rồi, chứ chưa phải là đến cái này. Bởi vì anh cũng chưa nghĩ được rằng mắm tép để đây làm gì. Anh nghĩ ăn cơm nhưng mà ăn cái này đúng là tuyệt vời đấy. Không cháy mắm tép. Anh thấy có mùi mắm tép nó trộn lẫn cái mùi giống như là mùi thịt rồi. Mắm tép chân thịt đấy. Đây. Với có thêm cả cái món
tương bần nữa. Anh cảm giác như thế. Ăn mùi rất là nặng. Quý vị nghe đấy tôi nhai giòn à. Rất ngon. Vâng thưa vị, thực sự là Duy rất là thích và có thể sau cái video này về Duy sẽ rất là ấn tượng. Ấn tượng có thể là nhớ mãi không nhớ được ăn món này và được ngồi với Dũng. Chúng ta sẽ lưu những cái khoảng khắc, cái kỷ niệm này để đến sau này anh em mình có tuổi thì lại nhớ và kể cho con cháu về cái món ăn như thế này của thời bao cấp, và nó vẫn hiện diện theo đây. Dũng có thể cho quý vị cũng như là mọi người biết về cái cảm nhận của em trong cái bữa ăn ngày hôm nay. Cảm nhận của em hôm nay là thực ra là đi ăn này, ăn món ăn thời bao cấp này mình chỉ là được qua lời kể của ông bà và cha mẹ thôi, chứ mình chưa được trực tiếp ăn. Anh em mình có thể được trải nghiệm những cái món từ rất xưa, nói là xưa là cũng chỉ cách đây khoảng hơn 20 năm, như dưa xào tóp mỡ, cá giếc kho. Mình mới chỉ được nghe kể lại thôi, nhưng mà đúng hôm nay là mới được trải nghiệm lại thật. Mình thấy là khá là thú vị, rất là thú vị luôn đấy ạ. Anh thấy là nếu mà cho điểm từng món thì nó sẽ chênh lệch, nhưng mà thực sự là anh thấy ấn tượng và thấy rất là thích. Ấn tượng về cái không gian đúng không anh? Không gian về cái cách trình bày. Nhưng mà nó vẫn thiếu sót một tí là anh em mình thực sự là mới là trải nghiệm theo cái góc nhìn của thế hệ em mình. Còn nếu mà có một cái người nào mà cái lứa tuổi mà đã trải qua cái thời bao cấp ở Hà Nội nhỉ, thì có cái tiếng nói cũng như là cái sự cảm nhận nó rõ rệt hơn. Và hy vọng rằng sau video này có thể là những cái bác nào mà đã sống trong cái thời bao cấp mà muốn trải nghiệm cùng Duy với lại Dũng thì Duy với Dũng sẽ mời mọi người cùng đi và trải nghiệm cũng như đánh giá về cái món ăn trong cái thời đó, để cho thế hệ sau, thế hệ con em của Duy với Dũng biết được có thể là họ sẽ hiểu sâu hơn về cái bậc đi trước, thế hệ đi trước của người Hà Nội đã được trải qua như thế. Cảm ơn quý vị đã theo dõi kênh và hẹn gặp lại quý vị trong những trải nghiệm sắp tới. Cảm ơn Dũng và anh rất là vui lại được một lần nữa đồng hành cùng Dũng, và hy vọng trong những video tới nữa anh em mình sẽ có nhiều những trải nghiệm hơn nữa. Hẹn gặp lại quý vị trong những trải nghiệm tiếp theo, và nhớ like, chia sẻ cũng như liên hệ với Duy qua cái số điện thoại mà Duy để trong phần mô tả cũng như trong cái bình luận của video này. Các bạn nhớ like, chia sẻ cho anh Duy để anh em tôi còn nhiều động lực để review những cái món cho các bạn cảm thấy là rất yêu Hà Nội. Xin chào các bạn. Xin chào mọi người. Cảm ơn em.